Cảm ơn Sidu đã gửi sản phẩm cho mình để review. Đây là Sidu Kada. Đây là một switch mới nhất của Sidu. Switch có tông màu pastel khá đẹp. Switch có cấu tạo top housing và bottom housing bằng POM, stem UPA. Với sự kết hợp của chất liệu này sẽ mang lại chất âm torque hơi clacky nhẹ khi bottom out do cấu tạo vật liệu UPA của stem. Switch có lò xo 2 tầng 18mm, hành trình kích hoạt ở 2mm và tổng hành trình là 3,5mm. Sidu Kada có lực kích hoạt ở 35F, lực bottom out ở 60G. Theo cảm nhận của mình trên bàn phím Sidu ABM 066 thì Kada có cảm giác rất êm, mượt khi sử dụng. Âm cho ra torque, trầm, dễ chịu. Cùng mình nghe sound test nhé.